Lòng anh hạnh phúc khi anh có em bên cạnh. Dường như cuộc sống đã đổi thay, thêm nhiều những tiếng cười và nhiều những ước mơ. Một người cho anh biết yêu là gì. Ngoài kia thế giới đôi chân biết đi nơi nào, tìm đâu một nửa để rồi yêu, để rồi những lúc buồn sẽ cùng nhau sớt chia, cùng nhau xây tương lai, xây ước mơ. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần đau buồn, và rồi gặp được em làm lòng anh ấm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn, mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về để lại được bên nhau, lại được dồn dàn trong hạnh phúc, chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vỡ trời. So
sống mong đợi thương yêu. Tình nhân hỡi anh cần có em để yêu suốt đời. Như là cuộc sống anh cần bên em, tìm em mãi anh tìm đến em để yêu suốt đời. Nàng là hơi ấm cho đêm hy vọng, là cơn sóng du tâm hồn say sưa, tình thắp sáng con tim dịu dàng người tình ơi. Như là cuộc sống mong đợi thương yêu, tình nhân hỡi anh cần có em để yêu suốt đời. Nàng thật duyên dáng như mây trên nàng, vòng tay âu yếm có anh chờ mong. Cùng anh hãy hát lên câu chuyện tình yêu. Như là cuộc sống mong đợi thương yêu, tình nhân hỡi anh cần có em để yêu suốt đời. Kề đôi bóng có hai ta cùng dệt mơ. Như là cuộc sống mong đợi thương yêu, tình nhân hỡi anh cần có em để yêu suốt đời. Nàng là hơi con tim dịu dàng người tình ơi. Như là cuộc sống mong đợi thương yêu, tình nhân hỡi anh cần có em để yêu suốt đời. Như là cuộc sống anh cần bên em, tìm em mãi anh tìm đến em để yêu suốt đời.
xong thì xin vị đại diện cho con trai cũng là con biểu để hàng họ. Thưa các cụ ông bà, hôm nay được sự đồng ý của hai bên gia đình, đồng thời được sự tìm hiểu của hai cháu, cháu Duyên và cháu Dung, đến ngày hôm nay thì là chín muồi. Được sự đồng ý của hai bên gia đình thì hôm nay tôi đại diện cho bên bạn trai xin tự giới thiệu. Thì báo cáo với các bà, tôi là thêm là bác của cháu Duyên, bác họ. Ở đây là bố của cháu Duyên, đây là chú của cháu Duyên, là đó là cũng là chú để cháu Duyên, tiếp theo là cũng là chú của cháu Duyên. Và có anh em họ hàng hôm nay có chuyện đại hội để được tuyên truyền cho mọi cái. Đầu tiên là thay mặt cho bên bạn trai để biết nói gì hơn để kính chúc ông các bà các cụ các anh chị ở đây sức khỏe mạnh khỏe và không các bạn, tôi bước đầu ngân hàng Hoàng Kim Minh, tức là làm bác của cháu Dung và xin giới thiệu đây là ông ngoại thân sinh mẹ của cháu Dung, hai cùng ngang với lại bà mẹ thôi, đi cùng ngang. Kế tiếp là dưới hàng dưới là bà chị Dung. Và phía bên này xin giới thiệu với các cụ, đây là bà thân chính ngoại dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên thương sánh đôi.
chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Nói thì cái không khí địa phương của Thanh Hóa thì với quê hương Hải Phòng thì hầu như là nó giống giống nhau thôi. Nhưng riêng cái không khí địa phương của hai nước trước cái lễ nhất là chúng tôi có gia đình tôi có ba cái lễ. Một là cái lễ thăm nhà đấy, hai là cái lễ ăn hỏi và tập tài, ba là cái lễ xin quý. Cái này xin phép các cụ ông bà ông thông gia trao lại cái lễ cho ông thông gia bên huyện Quảng Trai, trao lại trao ba cái lễ cho huyện Quảng Ngãi. Xin phép các cụ ông bà, xin phép ông thông gia của Quảng Ngãi xin trao lại trao cho mọi nhà gái. Hải Phòng nay thủ tục con trai
đặt lễ các thứ lễ cần thiết theo hợp hôn trước ám thờ Tơ Hồng Việt Não Thiên Tiên, trước linh tọa của ngũ vị gia thần các chữ tôn linh, trước linh vị liệt vị gia tiên. Nay trước án tiền xin kính cáo tâu rằng nay là gặp ngày này tháng tốt, việc đặt lễ và lễ xin cưới của mày cũng đã xong, thì đôi trai gái tới đây thành vợ thành chồng sẽ duyên đôi lứa, chỉ cần Tơ Tần hai họ kết giao đông hữu tây đà, nhà nhà vui vẻ, giao cầu kết chỉ đôi lứa giao ngon, tiếng trúc tiếng đàn cung xe đón rước và oanh yết nằm đà vui chữ nghi ra. Vậy nay xin cáo yết khấn công ninh, xin tỏ tấp lòng thành ban ơn mang phúc như mai như trúc như vũ vi loan, chắp cánh miền cảnh dân gian anh nguyễn bể á chân sâu đường ngập cuốn đầy sớm báo với nhà điện phóng xanh cảnh nhà quần á nhìn lại các anh đi xin thân hưởng cũng nhân ngày vui này xin kính cáo là Tơ Hồng Việt Não Thiên Tiên công nhân chính chẳng chuyện chẳng thiêm phương ngọc chính xuôi không thế sự sợi thị thẳng ra kết nhân duyên cũng che chở làm con làm cháu sống khỏe sống vui.
thuyền em trôi vào ánh sáng, ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm. Tiếng hát em vang cả dòng sông, dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành suối mái chèo vơi, bến thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, giữa em về trên chiếc thuyền hoa, chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con ngước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hoa quan ơi hoa quan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời anh. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về.